Em Kiên xin kính chào quý anh chị. Và như vậy là chỉ còn một vài ngày nữa thôi thì sự kiện lái thử và trải nghiệm các dòng xe điện VinFast VF8 sẽ chính thức diễn ra tại địa điểm quảng trường Hồ Xương Rồng, tỉnh Thái Nguyên. Hiện tại em đang có mặt tại điểm tập kết các mẫu xe lái thử VinFast VF8 và sự kiện chính sẽ diễn ra vào ngày 20 tháng 9, tức là thứ Bảy tuần tới. Tuy nhiên thì ngay bây giờ quý anh chị đã có thể đăng ký bằng cách liên hệ trực tiếp qua số hotline 0822 660099 để có thể đăng ký và tham gia sự kiện. Em xin được cảm ơn và hẹn gặp lại quý anh chị vào thứ Bảy tuần tới.